biết địch biết ta, trăm trận trăm thắng. Đối với ung thư cũng vậy. Nếu các bạn muốn ngăn ngừa không cho ung thư nó có cơ hội sinh sôi và phát triển trên cơ thể của mình, thì các bạn cần phải nắm rõ, hiểu rõ được đặc điểm của tế bào ung thư. Thì theo công trình nghiên cứu đoạt giải Nobel năm 1931 của bác sĩ người Đức Otto Warburg, thì tế bào ung thư nó có 3 đặc điểm chính sau mà các bạn cần phải ghi nhớ. Đây có thể là phương thức giúp các bạn sống khỏe mạnh, phòng ngừa được căn bệnh ung thư đấy. Đặc điểm đầu tiên của tế bào ung thư đó chính là nó yêu thích môi trường axit. Đặc điểm thứ hai của tế bào ung thư đó chính là nó yêu thích môi trường không có oxy, no oxy. Và đặc điểm thứ ba của tế bào ung thư đó chính là nó rất thích đường. Nó sử dụng đường làm nhiên liệu để duy trì sự sống, sinh sôi và phát triển. Đường. Tế bào ung thư có 3 đặc điểm chính này. 3 đặc điểm này là dựa theo công trình nghiên cứu đoạt giải Nobel mà hầu hết các nhà khoa học trên thế giới người ta công nhận, chứ không phải là tự nhiên mà Hoàng Thuận lại nghĩ ra được 3 cái đặc điểm này. Và cha ông của chúng ta thì thường có câu đó là vạn bệnh vào từ miệng. Vậy thì những đồ ăn, thức uống nào nó khiến cơ thể của chúng ta có môi trường axit? Thì thứ nhất là về nước uống đi. Nước uống phải kể đến đầu tiên đó chính là các loại đồ uống có cồn, chính là bia rượu. Nhìn vào đây thì chắc chắn là các bạn đã hiểu rằng tại sao mà những người thường xuyên uống bia rượu hàng ngày, uống bia rượu ngày 3 bữa thì thường là dễ bị bệnh ung thư dạ dày và ung thư gan. Đây là hai cơ quan trực tiếp chịu tác động của bia rượu và xử lý bia rượu. Và loại nước uống thứ hai mà giới chỉ hay sử dụng đó chính là nước ngọt. Nước ngọt, trà sữa chứa rất nhiều đường. Cho nên là những ai mà uống nước ngọt, uống trà sữa thường xuyên, uống thay bữa ăn, uống thay cơm thì thường gặp các vấn đề về thận như là suy thận và thậm chí là ung thư thận. Và loại nước uống tiếp nữa nó khiến cơ thể của chúng ta có môi trường axit, tính axit của máu, đó chính là sữa bò. Sữa bò thường được quảng cáo là rất bổ dưỡng, nhưng tại sao nó lại khiến cơ thể của chúng ta có tính axit? Đó là bởi vì trong sữa bò nó có một loại protein là casein rất là khó tiêu. Và khi xuống dạ dày thì dạ dày phải tiết ra nhiều axit để có thể tiêu hóa được cái protein này. Đó. Và đó là lý do vì sao mà những người bị uống sữa bò thường xuyên là có tỷ lệ cao là bị đau bụng đi ngoài. Thêm nữa là trong sữa bò có cái đường lacto mà 70% dân số thế giới thì không có enzyme lacta để tiêu hóa cái đường lacto trong sữa bò này. Cho nên là uống vào cũng dễ bị đau bụng và đi ngoài. Đó, thì tức là không tiêu hóa được thì cơ thể nó phải nhanh chóng tống nó ra ngoài bằng cách là đi tiêu chảy. Đó. Về nước uống có bia rượu, nước ngọt, trà sữa, sữa bò, các loại đồ uống có cồn thì các bạn cần phải hạn chế. Rồi về thức ăn đi, phải kể đến đầu tiên đó chính là thịt đỏ. Thịt đỏ. Rồi các loại thức ăn nhanh chế biến sẵn, đóng hộp. Rồi bánh kẹo ngọt. Các bạn cứ nhớ là những loại đồ ăn bánh kẹo chế biến sẵn có chứa nhiều đường thì hạn chế sử dụng. Bởi vì nó không chỉ tạo ra môi trường axit mà nó còn dễ gây ra cái bệnh là các bạn bị tiểu đường, bánh kẹo ngọt. Rồi các loại gia vị, nước chấm công nghiệp. Các loại gia vị nước chấm công nghiệp này chứa rất nhiều những chất bảo quản, chất tạo màu, chất tạo mùi, rồi chất điều vị, chất điều chỉnh độ axit, toàn là những hóa chất độc hại. Mỗi ngày các bạn cứ sử dụng một lượng ít thì qua ngày này sang tháng nọ đến năm khác, 10 năm, 20 năm, đó thì lúc đó chính là ung thư nó xuất hiện. Đặc điểm thứ hai của tế bào ung thư đó là nó yêu thích môi trường không có oxy. Vậy thì điều kiện nào khiến cơ thể của chúng ta có môi trường là ít oxy? Thì đó chính là các bạn đầu tiên phải kể đến đó chính là hút thuốc lào. Hút thuốc lá lào đi. Hút thuốc lá và hút thuốc lào. Hút thuốc lá, thuốc lào thì nó sẽ làm giảm cái nồng độ oxy mà phổi hấp thu được. Nó sẽ làm giảm nồng độ oxy của toàn thân. Và bên cạnh đó thì trong thuốc lá, thuốc lào nó còn chứa nhiều chất độc hại khác như là nicotine. Người ta đã nghiên cứu rồi các bạn nhé. Đó, thì nhìn vào đây các bạn đã hiểu chưa? Các bạn đã hiểu tại sao những người hút thuốc lá, thuốc lào thường bị ung thư phổi và ung thư vòm họng. Đó. Tiếp đến, tạo ra môi trường ít oxy trong cơ thể, đó chính là
đốt rác. Những hộ dân sống ở gần khu đốt rác này, khu công nghiệp này, xả khí thải này, rồi đô thị hóa phương tiện giao thông này, đô thị hóa phương tiện giao thông. Đó, có những người dân ở các khu làng, có một cả khu làng là thường là bị một các bệnh ung thư giống nhau. Đó là do họ sống ở gần khu công nghiệp hoặc là làng nghề của họ xả ra nhiều khí thải độc hại, cho nên là cả cái vùng đó là tỷ lệ người dân bị mắc bệnh ung thư nó cao, và thường là mắc một cái bệnh ung thư giống nhau. Đó. Và đặc điểm thứ ba, đó là tế bào ung thư nó rất thích đường. Đường phải kể đến đây, các bạn cần phải hạn chế, tránh sử dụng tuyệt đối, đó chính là đường tinh luyện, đường trắng đấy, tinh luyện. Mật ngọt chết ruồi mà, nhìn trắng nhìn đẹp, thật ra là đã bị lọc đi hết chất rồi. Các bạn nên thay thế bằng là đường tự nhiên, đường còn nguyên chất. Bởi vì trong các loại đường tự nhiên, đường nguyên chất thì nó còn nhiều khoáng chất khác, và các khoáng chất này nó tạo ra môi trường kiềm trong cơ thể các bạn nhé. Đó, thì nó giảm thiểu đi. Còn như các bạn nhìn ở đây, các bạn sử dụng đường tinh luyện này. Đường tinh luyện có ở trong nước ngọt, trà sữa, sữa bò. Đó, nó không chỉ là nhiên liệu để cho tế bào ung thư nó phát triển, nó sinh sôi, mà nó còn tạo ra môi trường axit, tức là nó tạo ra cái môi trường thuận lợi để cho tế bào ung thư nó phát triển mạnh mẽ hơn. Đường tinh luyện nó đáng sợ như vậy đấy các bạn. Đó. Như vậy thì các bạn muốn phòng tránh được bệnh ung thư thì các bạn cần phải tránh sử dụng những loại đồ ăn thức uống tạo ra môi trường axit, tránh những khu vực, tránh những môi trường ít oxy, chứa nhiều chất độc hại. Và các bạn cần phải tránh sử dụng đường tinh luyện, nên sử dụng các loại đường tự nhiên. Và các bạn cũng cần phải nhớ, đó là đường thì các bạn chỉ nên sử dụng lượng vừa đủ, và đối với những ai đang bị bệnh thì nên là tránh, tuyệt đối là không nên sử dụng đường tinh luyện này. Đó, nhìn 3 điều đơn giản như thế này, nhưng mà nó lại có thể giúp các bạn, đó là phòng ngừa được các bệnh ung thư này, tự tin phòng ngừa được các bệnh ung thư này. Đơn giản nó chính là ông tổ của phức tạp. Các bạn chỉ cần áp dụng, tránh không mắc phải những điều này vào trong cuộc sống của mình, thì tỷ lệ các bạn bị mắc bệnh ung thư nó sẽ hạ xuống rất là thấp. Đó, thì ngày hôm nay là Hoàng Thuận sẽ chia sẻ với các bạn là 3 đặc điểm chính của tế bào ung thư như vậy. Và nếu các bạn cảm thấy những cái kiến thức này nó hữu ích cho bạn, cho người thân, cho gia đình của bạn, thì là bạn có thể tăng tên họ vào đây để họ cùng được xem video này, hoặc là chia sẻ lại video này gửi tới họ. Cảm ơn. Và các bạn đừng quên đó là bấm vào nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ video tiếp theo vào ngày mai của Hoàng Thuận.